Tỷ giá đô la Mỹ hôm nay 20 tháng 11. Đồng đô la Mỹ phục hồi trở lại sau chuỗi tuần giảm. Đồng đô la Mỹ đã chốt phiên tuần ở mức tăng nhẹ 0,28%. Trong tuần qua, đồng bạc đã chính thức xác lập đà tăng tuần trở lại, với mức tăng 0,64%, hiện ở mức 106,97 trên thị trường trong nước. Vào cuối phiên giao dịch, Ngân hàng Nhà nước công bố tỷ giá trung tâm của đồng Việt Nam với đô la Mỹ giảm nhẹ ở mức 23.675 đồng. Tỷ giá tham khảo tại Sở Giao dịch Ngân hàng Nhà nước mua vào bán ra giảm nhẹ ở mức 22.245 đồng, 24.850 đồng. Tỷ giá đô la Mỹ tại các ngân hàng thương mại mua vào và bán ra như sau. Vietcombank 24.608 đồng, 24.858 đồng. Vietinbank 24.590 đồng, 24.859 đồng. Trên thị trường chợ đen, đồng đô la Mỹ được giao dịch ở mức 24.850 đến 25.000 VND trên USD. Tỷ giá euro tại Sở Giao dịch Ngân hàng Nhà nước mua vào, bán ra giảm nhẹ ở mức 23.328 đồng, 25.783 đồng. Tỷ giá euro tại các ngân hàng thương mại mua vào và bán ra như sau. Vietcombank 25.339 đồng, 26.487 đồng. Vietinbank 24.786 đồng, 26.076 đồng. Trong phiên giao dịch đầu tuần, đồng đô la Mỹ tăng nhẹ trở lại sau nhiều phiên giảm của tuần trước, do các nhà đầu tư đặt cược vào việc Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed sẽ giảm tốc độ tăng lãi suất trong thời gian tới. Trong một cuộc phỏng vấn với Bloomberg, Phó Chủ tịch Fed Len Brainard khẳng định Fed còn nhiều việc phải làm, báo hiệu rằng họ có thể sẽ sớm giảm tốc độ thắt chặt sau khi xác định được mức độ và thời gian tăng chi phí đi vay nhằm chống lại lạm phát. Sau khi dữ liệu mới công bố cho thấy chỉ số giá sản xuất của Mỹ PPI chỉ tăng 8% trong tháng 10, thấp hơn mức tăng ước tính 8,3%, và giảm từ mức 8,4% trong tháng 9. Chỉ số Mỹ đô la Index DXY tiếp tục giảm về mốc 106, thậm chí có thời điểm xuống 105. Thị trường hiện đang định giá mục tiêu lãi suất cao nhất của Fed sẽ đạt 4,9% vào tháng 5 và tháng 6 năm 2023, sau đó giảm xuống 4,39% vào cuối năm 2023 do kỳ vọng Fed cắt giảm lãi suất. Khả năng Fed tăng 50 điểm cơ bản trong tháng 12 tới đã tăng lên 93%, tăng từ mức 71,5% vào tuần trước. Bên cạnh đó, đà trượt giá của đồng bạc xanh còn bị tác động bởi dữ liệu doanh số bán lẻ của Mỹ tăng so với kỳ vọng của các nhà đầu tư, góp phần củng cố thêm những quan điểm xoay quanh lộ trình tăng lãi suất của Fed. Theo đó, doanh số bán lẻ tháng 10 ở Mỹ tăng 1,3% so với dự báo của các nhà kinh tế là 1,0%. Đến 2 ngày giao dịch cuối cùng của tuần, đồng đô la Mỹ quay đầu tăng nhẹ trở lại, tiệm cận mốc 107. Sau động thái diều hâu từ Fed làm củng cố niềm tin đối với các nhà đầu tư rằng Fed vẫn chưa thể giảm tốc độ tăng lãi suất khi thị trường lao động vẫn chưa đem lại kết quả khả quan. Đồng thời, Chủ tịch Fed St. Louis James Bullard cũng có bình luận rằng Fed cần tiếp tục tăng lãi suất vì việc thắt chặt chính sách cho đến nay chưa cho thấy hiệu quả rõ rệt đối với mục tiêu kiềm chế lạm phát tại Mỹ. Trong khi đó, cả đồng euro và bảng Anh đều đạt mức cao nhất trong nhiều tháng so với đồng đô la Mỹ vào đầu tuần này sau khi dữ liệu mới công bố cho thấy lạm phát Mỹ đã hạ nhiệt. Tuy nhiên, chiến lược gia George Mahoney của công ty môi giới đầu tư IG cho rằng còn quá sớm để có thể lạc quan về tình hình lạm phát Mỹ.